linh hồn giải đạo truyền ban các con trăng kim ma thuyền tỏ thanh phụng thừa tự tôn. Nay mẹ lai giảng cõi trần thừa ban sắc lệnh đàn con tí thời truyền ban nam nữ bình thân gái trai tỏa dị dưỡng an tinh thần mừng con trai gái con trời sớm hôm giữ đạo can thường đạo khai sớm ma chiều nhớ gốc tiên thiên bồi công lập quả đặng con theo vàng muôn ngã thu quỳnh đạo khai truyền dắt nhiều con dài hằng lâu chốn này thiên cơ mẹ đã sắp bài đến đây con sẽ hãn tường đục trong con ôi không sớm thì chiều rồi đây kết thúc bức màn hổ di vô di vô ảnh vô hình quyền khung thượng đế thầy hoài trong con đến đây mẹ sẽ khai truyền bốn phương tụ vị long đình an bang vậy à con trai gái mới chiều bốn căn đã có đừng lời tâm hiền con ôi chi dốc theo già dù muôn canh khổ con đừng thở than ý trời đã định vậy rồi dám đâu con dạy sớm chiều cưỡi canh con ôi mẹ đã khai môn sớm chiều lập giáo an bàn chốn này con ôi cửa đạo hoằng khai môn thiền mẹ mở chớ lưu tấm lòng con ôi nước đục rồi trong thông thiên gió mát đàn con tụ về nhìn trăng giờ tí mẹ điểm mà công quả kia đã chín chờ giờ mẹ ban chớ đừng thấy cảnh lớn chen quên phần tội phước cửa thiền nghe con dù đời hay đạo là chi đến đây bái mạng phụng thừa vô
vô duyên. Căn tiền con đã có rồi, cho nên mẹ mới chiếu truyền quy nguyên. Một là mẹ đến đêm nay nhắc chừng bảy trẻ chốn này đây con. Nhớ rằng ngày tháng cháu rau chiều mới đạm bạc khẩn cầu vô duyên. Dù đời đưa đến khổ chung, đạo trời khai lập ba nguồn đúng giờ. Vậy con cố gắng đừng lơi tâm lòng mô đạo thần tiên chứng lòng. Con ôi nhớ buổi tiên thiên trời khai đại đạo tam kỳ cứu nguyên. Nhìn con đã đến kim thuyền bên bờ, nào biết đường về nào hay. Con ôi ngày tháng chấp tay cầu trời lại Phật thần tiên xuống trần. Con ôi dù biết hay không, để lòng cho biết ngọt bùi chớ than. Con ôi sông gió nào an, thuyền mẹ lướt gió băng ngàn thiên sơn. Con ôi chớ lụy lòng trần, mà quên chữ đạo mấy niên chốn này. Con ôi nhớ cảnh huyền khung, cha còn ở đó sớm chiều hoài trong. Một đàn con dại bơ vơ, không ai quân tử chịu mời cõi trần. Vậy con gặp đặng mẹ rồi, sớm lo học đạo tự lòng con tu. Nhớ rằng vô sắc vô sư, không ai quân dạy sớm chiều sao con. Nhớ rằng khi đến mẹ rồi, trước sau như một lòng con chớ buồn. Tu hành ngày tháng chớ lơi, trời cao có mắt xét soi tấm lòng. Chúng con sở nguyện đêm ngày, cầu trời xuống phước tha chung cõi trần. Con ôi khi biết tu rồi, con đường giải khổ con đừng nặng mang.
nhớ rằng dù cảnh ngửa nghiêng, lòng thành sơ nguyện chiều mới Phật trời. Con đường giải thoát sông mê, rồi đây bờ bến có mẹ định phân. Con ơi đã đến non bằng, chim kêu dượng hú buồn vui chớ màng. Miễn sao con biết lòng thành kính dân trời đất hiếu trung đi đầu. Con ơi nghĩa đạo quân thần quốc vương thủy thổ nặng mang nơi lòng. Con ơi sớm tối là tôi hiền, Chúa Minh tôi rạng giống lành long quang. Con ơi chậm bước mà đi, dù gai nhiều nỗi quanh co mặt người. Con ơi ánh sáng lập lòa, chiếu mình lòng trẻ mới chiều nơi đây. Dù con có nặng lòng trần, mau mau cai sữa lòng thành cho mau. Con ơi nặng đạo quân thần, đến nơi định chốn thiên triều mẹ trong. Con ơi mẹ Bắc Lam Kiều, cho con trực chỉ lôi âm phản hồi. Con ơi xâm xích với nhau, rồi đây thất lạc bốn phương chưa tường. Con ơi dù cảnh tối trời, ban mai rạng bóng có mẹ độ con. Con ơi nhớ bến nhớ thuyền, nào sai khóc lạc chốn này đâu con. Con ơi nhớ cảnh để huynh, kìa phần tí muội con đừng lạc phai. Con ơi dù nặng lòng phàm, hồn linh của trẻ sớm chiều chớ lời. Con tu thì nguyện cũng trời, chiều mới dịu dắt bến bờ cho cam. Con ôi nắng lửa mưa dầu, tâm thần lạnh rách chớ than với người. Con ôi sông lượng ba đào, thuyền mẹ trực rước chốn này hằng lâu. Con ơi dù nặng nghiệp trần, vậy kia phúc nọ định thần cho mau. Con ơi trăng khuyết rỗi tròn, dòng sông dù đục mới chiều nó trong. Con ơi huỳnh đạo khai thông, dẫn đàn mở lối chiều mới chốn này.
Con ôi mặn ngọt chát chua, bùi cay dụ đắng chớ sờn tấm thân. Con ôi đã có bề trên, chiều mời bảo hộ độ đàn con thân. Con ôi quyết chí trường trai, dù cho lâm bình thế chi chớ sần. Nguyện trời khẩn Phật tam thanh, đặng mà diệu dắt bến bờ sông mê. Con ôi dù có chi mẹ khuyên chữ một sớm chiều công phun. Con à ôi sông gió sắp yên, thuyền mẹ sẽ đến dòng khơi giải sầu. Con ôi danh tánh hà danh, biết đâu mà đến đặng chầu mẹ đây. Con à ôi nhớ cảnh bổ sơn, kỳ hương rực rỡ bốn phương quy hồi. Con ôi sâu kiếp thiên tàu, dù gì mẹ định mấy muôn thu rồi. Con ôi cửa đạo tiên thiên, nhờ con trung hiếu tử sanh theo vàng. Con ôi dù lửa trong tâm, lòng thành tín hiệp việc gì cũng qua. Con ôi ngày tháng biết tu, lo cho hồn được nhẹ nhàng long quang. Con ôi sắp đến bên rồi, có chi mà trẻ tháng ngày hoài trong. Đến đây là lúc lọc lừa vàng thao lẫn lộn, biết đâu mà tìm. Con ôi có về đến kim mà thuyền, hiếu trung cho đủ mới còn tấm thân. Con ôi dù gái hay trai, mẹ đây cũng đồng lòng thương vợ này. Vì tình mẫu tử thiên liên, đâu đằng lanh mặt làm ngơ cho đành. Thấy con mổ đạo mới chiều, biết lo bồi quả giống lành lo tôn. Nhìn con khôn dạy dạy khôn, biết tu biết học biết lo mới còn. Con ơi gặp lúc gian truân, đừng sợ công quả công phu cửa thiền. Con ơi dù đạo tiên thiên, phần an mô tình giấc mơ bên mình. Con ôi cửa đạo trực chờ, ai trung ai hiếu lúc này đây con. Con ôi nhìn khắp bốn phương, năm châu thất thủ bảo tồn
ba ngồi. Con ơi nhớ cảnh thanh thiên, trời còn tôi sáng biết đâu liệu lường. Vậy con biết học biết tu, biết lo hồn xác có mẹ bên con. Con ơi dù một hay hai, ba tư năm sáu, con đừng thở than. Lại còn bảy tám chín mười, năm nay thoát nạn chờ ngày hưởng chung. Hồng ân chi kính mẫu từ, nhìn con trung hiếu mẹ an lòng vàng. Vậy con bước đến trường thi, dù cho giây phút hồn linh nhẹ nhàng. Long qua nay sách mở màn, vậy con biết trước tháng ngày chưa con. Con ôi một giấc ba canh, ban mai thấy khác lạ kỳ lắm con. Con ôi nhớ cảnh cả dài, cả sông thì hưởng cái phần đắng cay. Con ôi cứ mãi đua đòi, lấn chen cào câu quên phần hiếu trung. Con ôi nhớ cảnh non bồng, mẫu hoàng an ngữ mời chiều bên con. Con ôi lượm lặt quả công, để dành mà hưởng trong ngày long quang. Long qua biên diễn bốn phương, hồi chuông dục thúc xa gần biết tu. Con ơi đừng trách nữa con, ngậm ngùi chua xót mẹ càng thương con. Nhớ rằng một bước ta bà là đường sanh tử nhiều bề lắm con. Con ôi thà ngủ kim thuyền, sớm chiều còn mất thánh thần chở che. Con ôi cứ mãi đua đòi, khi mẹ cho hưởng tội kia phước nhiều. Dù con đặng khổ trần gian, chấp tay nguyện mẹ Tây Cung độ trì. Con ôi thà một hai ba, cam lòng chịu khổ tháng ngày chớ than. Bốn năm sau bảy trung chiên, làm sao con đến khẩn cầu thần tiên. Lại còn bảy tám chín mười, nhắc đi nhắc mãi cho con lúc này. Con ôi hết tháng bước sang, một năm thăm thầm kiết hùng hải hùng.
con ơi đinh dậu bước sang mậu tuất kế tiếp mẹ nhìn các con. Con ơi dù đứng hay nằm yên ngồi tinh dưỡng tinh thần cao siêu. Con ơi gian bức mạng này ai tu ai bỏ đỏ đài siêu thân. Con ơi đã đến kim thuyền tiền khiên phu mẫu tâm kỳ ban ơn. Con ơi buổi chợ sắp tan đời con còn mất việc trần nữa đây. Con ơi hết cảnh tạo tầng hết chèn hết lấn mới về bồng lai. Con ơi còn đến còn về còn cầu còn khẩn chịu mời thật nhiều. Con ơi nào khác trái chua ngọt bùi chưa hưởng đến ngày khổ chung. Con ơi khi biết tụng kinh nhìn lòng sao chữ chiều mới cho tròn. Con ạ ôi có đứng vô di tuy rằng không thấy việc gì cũng tường. Con ơi đã đến khúc nôi dù cho muôn khổ tử sanh con tu hành. Con ơi sông lượng ba đạo huỳnh kỳ trực rước con hiện chịu mời. Con ơi công quả nơi trần công phu bạch ngọc tây thiên lư bồng kia đài lục giác bước vào xem quả căn số của mình thuở xưa. Con ơi bước đến thông thiên hiếu trùng cho vẹn tinh thần đáo lai. Con ơi kìa cảnh lư bồng thần tiên giáng hạ cứu ngài lẫn quang. Con ơi sám cải tiền quý dù cho muôn tội mẹ điều thứ dung. Miễn sao con biết tập tành chiều mời sám cải sửa phần tội kiêng. Con ơi học đạo dễ vui khi buồn xa cách khi vui con về. Con ơi văn bóng mẹ thầy chân dung còn đó sớm chiều đáo lai. Cầu trời lấy Phật xót thương độ đàn con dạy bước chung hội này.
nhìn con lượng phơi mến yêu, các con kính mẹ, mẹ mừng ban ơn. Con ơi nam nữ, nữ nam ráng mà ứng thí khoa trường nên công. Con ơi công đỏ nó dài đâu như giây phút mà con quên rồi. Nhớ rằng dù đến nơi đây hay về chốn cũ, nhớ lời mẹ phân. Con ơi nhớ buổi thanh thiên, trời chiều gió mát, con về hầu diêu cung. Thấy cảnh con tu ngày mai hết nợ tiền thiên không nào. Con ơi con đã gieo trồng bồ đề sao chữ theo mẹ mấy niên. Ngậm ngùi mẹ biết con thở than, chỉ mong mẹ đến dắt dìu cho con. Con ơi nhớ tưởng gốc nguồn, thần tiên không phụ tấm lòng con đâu. Con đừng bé nạn chống trời, nay mai sấm sét thân con rụng rời. Con đừng thấy Phật mà khinh, thấy tiên không trọn đạo màu rồi con. Con đừng thấy cảnh nam mô, rồi con không tưởng hữu hình trừng răng. Con ơi nhớ cảnh diêu cung, nơi đây hội thánh tiên thiên trùng phùng. Con ơi có tháng có ngày có năm đinh dậu trùng phùng bổ sơn. Con ơi giấc ngủ yên chưa, sớm chiều hiu quạnh thở than điệu gì. Con ơi mẹ đến cứu con hiền chăm chỉ phải nghe mẹ truyền. Con ơi đã nặng đạo đời còn dai còn cả cả sông mới về. Con ơi trời sắp phương đông, đông tây chuyển bước lòng qua giữa kề. Con ơi có đến kim thuyền, nhiều trì mẹ dạy con tu đạo màu. Con ơi chờ thấy héo sầu, mà con không dưỡng không trồng giống tu. Con ơi khi đến mẹ rồi, cái không mà có ngày sau trưởng tồn. Con ơi nhớ mẹ kim thuyền, thờ cha kính mẹ phần này con gắng ghi.
con ơi học đạo tam hiền tiền thiên trời đất rạng danh của trùng. Con ơi khi đến lại cầu sớm chiều mẹ chứng lòng thành mỗi con. Nhìn con giao phẩm hai hàng tiên thiên huỳnh đạo trực chầu diêu cung. Con ơi dù cho có cảnh nào đây đó đầy lừa đầy việc gì bên con. Tịnh tâm sáng suốt phi thường nghĩ suy cho rộng việc gì nó quan. Con ơi có đến tiên thiên kìa cùng bạch ngọc cha trời chứng minh. Con ơi dù có việc đời lòng trung tỏ rạng hương lòng nơi tâm. Con ơi nhớ kim thuyền châu là nơi huỳnh đạo sơn trung trùng phùng. Con ơi nay đến mai về nay còn mai mất lạ thường lắm con. Con ơi nước đục rồi trong quanh co thời giận rồi con cũng về. Về đây hiệp ngũ quy tam thông thiên bát địa rạng danh tông đường. Về đây cho trọn bạch huỳnh đêm khuya giờ tí xác hồn bảo an. Về đây cho kịp thiên tàu lại còn bắt đầu định phân số phần. Về đây cho đủ tam niên lọc lừa mây trẻ mất còn long quang. Về đây dù nặng nhẹ chi sớt chia cam cành trung chuyên cơ hàng. Về đây phân ngũ hiệp tam nữ nam con mẹ sống đời thượng ngoan. Về đây nào lớn chen chi mắt mẹ xem trẻ khấn cầu đêm khuya. Về đây hưởng đủ đắng cay thành công một lúc vô di định phần. Về đây bay mạng diêu trì mẹ đây dạy đạo học tu kỳ hạ ngoan. Bóng trăng dù có lu lờ mai sao nó sáng nơi đền bổ sân. Con ôi đời khổ hạ quân kề chí tâm học đạo đắc thành Phật tiên. Về đây nương bóng đạo trời
thầm tiên lanh tục giải nạn khổ đau. Về đây cho kịp thuyền từ vô di trực rước ở này mỗi con. Về đây cho đủ tam phân lại còn ngủ trượt nặng lòng phải mang. Về đây cho đủ tứ ân, ân nào cũng trọng con hiện chớ lời. Về đây cho đủ tháng ngày, trong năm đinh dậu định phân của trùng. Về đây khi trẻ công phu, nhớ phần tinh dưỡng khẩu truyền chớ sai. Về đây hiệp ngũ quy tam, bước vào thành đức tân dân hội trời. Về đây thưởng phạt phân minh, cán cần công lý ngọc hoàng thưởng ban. Về đây cho đủ lộc thành, thần tiên thánh Phật mở đàn con đi. Về đây đừng xót sai chi, mấy lời mẹ dạy khá ghi dạo lòng. Về đây cũng đúng kỳ thi, đông xuân xâm mãn hè thu sắp về. Về đây bản ngọc đề thi, danh hiền sĩ thiện bốn phương đón chờ. Về đây cho kịp long hoa, đặng coi đại hội mẹ cha ban truyền. Về đây cho kịp thuyền từ, nhiêu trì mẹ dạy kỳ ba hết rồi. Về đây cho đủ gái trai, chiều mời không thiếu hài nhi chầu mẫu hoàng. Về đây con phải trường trai, tử sanh cho vẹn kim ngôn mẹ truyền. Về đây thời tí mẻo thời, bước qua ngọ dầu cơ thiên định rồi. Về đây mẹ lập kim thuyền, khai truyền cho kịp độ con hạ quân về. Về đây dù có một ngày, hay là một tháng, một năm đừng buồn. Về đây con trả cho rồi, chớ dài thêm nữa khó bề hồi quyên. Về đây cho đủ nhị công, trọn lành lời nguyện theo mẹ diêu cung. Về đây sắc bạch chớ phai, hạnh quỳnh tỏ rạng kim ngôn diêu trì. Về đây cho đủ tam niên, quả công cho vẹn thần linh hộ trì.
về đây cay đắng ngọt bùi tùy cơ tùy lúc đặng mẹ bên con. Về đây khảo đảo mới thành người, nếu không khảo đảo khó bề nên công. Con à ôi mẹ đã điểm mà công, mấy khi con đến nơi này bổ sân. Ngọc còn ẩn chốn mũ sơn, xăm trời xây chuyển mới tường hiếu trung. Ngọc còn nương bóng kim thuyền, chiều mới giải đảo mở mạng thần tiên. Ngọc còn nương bóng thủy triều, bú quỳnh giải đảo mới chiều chúng sanh. Ngọc còn ân bóng rừng thiền, nào con biết rõ mẹ quỳnh là chi. Ngọc còn ân chôn con luôn, kỳ hương phụng gái mẹ chờ các con. Ngọc còn nắng nở trần miền, trả xong rồi mới diêu cung phản hồi. Ngọc còn ẩn chôn tâm hồn, mỗi con hữu phước mà tầm mà tu. Ngọc còn mẹ định phân minh, ngày sau kim cúc thuyền từ mẹ phê. Ngọc còn lai vàng bốn phương, tìm người học đạo đặng giao củ trùng. Ngọc còn xôi thấu mười phương, chân đi từ bước mới nhìn quá công. Nay con tụ vị sân rồng, diêu trì cầu khẩn từ tôn mẹ truyền. Ban chung hồng phước các con, mỗi con được hưởng ân lành mẹ ban. Mỗi con được hưởng ân lành mẹ ban. Nhớ đường tội phước bên con, dắt dìu dìu dắt con đừng có quên. Ôi kìa suối chảy tùng reo, bông trăng tỏ rạng vườn đào quê duyên. Con ơi nhớ đến bồng lai, kìa đường bạch ngọc thỉnh thoảng mau về. Con ơi nhớ đến vườn đào, vườn đào dương mẫu hội yên bàn đào mẹ trong con ơi. Nơi cõi diêm phù khổ đau trần thế mấy muôn thu rồi. Diêm phù mẹ đã bế rồi, tội kia mẹ đã thứ dùng mới chiều. Vậy con lòng một chí tâm, thì con mới thấu thiên cơ mẹ truyền. Thì con mới thấu thiên cơ mẹ truyền. Mẹ mừng các con à, nghe các con à. Đêm khuya trăng dằn dặc, nơi nơi chốn kim thuyền
mẹ giáng điển mừng con của mẹ. Bốn phương ôi kìa, bốn phương tám hướng ôi kìa, linh tử linh căn Phật tử các con cúc cung ba bai ưng chầu đại từ mẫu mẹ lâm phàm giải đạo điểm đạo các con ngàn. Mẹ mừng đinh tử trăm chục đứa con chầu con ôi mẹ xuống hồng trần dạy con. Dạy con học đạo cơ mầu thiên cơ mẹ dạy nãy giờ cho các con tu. Nghe lời mẹ dạy chưa con biết rồi cảnh khổ mới chịu thế gian con đi. Nơi chốn trần gian bước chân đi vững hồng trần nhờ đức ân cho mẹ nơi trần. Mỗi con tạo phước tạo điều lành thiện duyên gieo trồng giống thiện căn tiền. Đoàn này đoàn nó trăm chục các con tôi nghe lời diêu mẫu mẹ dạy truyền giờ này xuống thế mẹ nguyện đổ con. Mẹ nguyện độ hết đàn con đem về bạch ngọc chầu cha trời nguyện khung. Chừng nào nhé nghiệp hỏi con, con cho mẹ biết mẹ chờ mẹ trăng. Nhìn con lụy mẹ tuôn dần khóc con, xa đỏ muôn đời còn đây. Chúng sanh ơi hỡi chúng sanh, căn phàm con đã đánh mất căn tiên lâu rồi, phàm phu chưa đổi thánh hiền. Các con nhục thể xác phàm nào yên, cho nên bệnh tật triền miên, cho nên tai nạn mà đảo điên tháng ngày, cũng vì còn kiếp chúng sanh. Thuở xưa mẹ tạo căn tiên là con hiền, thuở xưa mẹ cho con là căn tiên cốt Phật mẫu hoàng diêu cung. Vì con cải lĩnh mẹ ham mê, mê trần đó khổ xác phàm, con giàu ra lên đời xuống thấy bao quan. Tuồng này lớp nọ xuống mang xác phàm, trăm nghìn kiếp hả con. Mẹ sinh nam nữ gái trai, trá rồi một kiếp thiên thai mẹ đem con về. Con ơi con hỡi con giống chuông mẹ dục ta bà mẹ kêu con. Giống chuông mẹ dục ta bà mẹ kêu các con tôi. Con ơi thương mẹ diêu trì, ngày đêm mẹ đợi mỗi mòn rồi con. Ngày đêm mẹ đợi nhi hài, trong con mẹ phải miết mài xuống lên. Vì ai mẹ tơi tả quân này, vì con của mẹ tử sanh kề một bên. Vì con mẹ xuống hồng trần,
chiều khi ma tà con chửi mẹ diêu à cung con ơi mẹ khổ trăm ngàn mẹ đây cay đắng chịu đời con cho mẹ tà ma con ơi con hỡi con à diêu trì kim mẫu mẹ khóc thương trần các con. Các con của mẹ ơi à, con thương giùm mẹ kỳ ba về nghe con. Con thương giùm mẹ, con thương giùm mẹ kỳ ba con về. Con dứt nghiệp trần, con sạch nghiệp, con trả hết tiền khiên quan trái, quan gia trái chủ, con dâng lời Phật dạy, con dâng lời mẹ dạy, con về rồi mẹ ơi, con về với mẹ, con về với mẹ nghe con đừng để cho mẹ phải trông đợi ngàn năm rồi, mẹ đợi mẹ chờ hoài mà con không về sao hả các Linh Nhi à, mẹ thương các con. Mẹ khổ vì các con, mẹ vì tất cả các con, mẹ mới xuống hồng trần, mẹ mượn Quỳnh Ngọc Bộ mẹ dạy đạo các con. Các con ơi, mẹ không vì danh lợi hồng trần, mẹ chỉ vì tất cả chúng sanh, mẹ vì đường đạo, mẹ vì bốn phương tám hướng, mẹ vì tất cả linh căn Phật tử nguyên nhân của mẹ còn đỏ còn đài, nên mẹ mới khuyên thiện mẹ ra kinh, mẹ mới là hóa độ tất cả các con. Con thương giùm mẹ nghe các ngà con. Con ơi suối lệ à, suối lệ mẹ trào à, đêm khuya trăng sáng quê viên kim thuyền mẹ ngự đây, mẹ ngự đây à, mẹ ngự trong lòng của mỗi gái trai con ơi học đạo kỳ ba, quyết tâm thì được đạo thành thôi à con, chỉ sợ con không quyết ngà tâm, cưỡi canh canh cười lời truyền mẹ ban, con cãi lời chư Phật thánh tiên, để thân con đọa nghiệp cầm nghiệp mà giam, cầm giam muôn kiếp rồi con. Kiếp này con được làm người có tu, mẹ xin đàn con của mẹ đây, thương giùm cho mẹ cũng như là thương chính ta mình. Con ơi mẹ bỏ cung đình, xuống đây mẹ dạy đau màu đêm khuya, đêm về mẹ ngự diêu đài, châu rơi la chả khóc vì chúng con. Bốn phương tam hướng rồi đây, thiên tai địa ách bốn phương hải hùng con ơi. Nhìn con sao trước theo già mấy mươi năm đạo, đừng sờn chi tu mấy mươi năm đạo, đừng sờn chi tu nghe con. Một lòng hiếu đạo màu hoàng, năm qua đại hội trùng phùng mẹ con mình ngày sau, giờ này hối ngộ diêu cung à, tối trời sang đất có mẹ về độ con.
con đừng buồn tuổi nữa con, gia can dời đổi đạo trời phân minh. Nhìn con từ gái đến trai, trai trung gái hiếu cho mẹ an tâm. Tâm thành giống nguyện mới chiều, chiều tà tôi đến khuya rồi ban mai làm tròn phận sự kỳ thi. Thi công thi quả lần này quá cao, làm sao đáng mặt nữ hiền. Trái trung của mẹ gái hiền nên danh quả công dù có thế nào. Kim thuyền của mẹ tu hiền yên thân, đôi no mẹ đã định rồi. Tối trời mới biết người hiền mai sau lại còn. Sáng đất phần mình giữ thì đền tối tràn đầy bốn phương. Giữ thì đền tối tràn đầy bốn phương, nhớ lời mẹ dạy nghe con. Phước kia tội nọ tư bề làm sao đây con. Mẹ nhìn mẹ thấy cảnh trần này đây con, muốn tu đặng thấy cổ trùng đài mây rực rỡ hào quang muôn trùng. Con ngôi thuyền đạo chớ lời định tâm chỉ thắt tìm đường lạc ban vui mùi đạo đức mỗi con. Có đâu chen lấn mà quên chốn này, kim thuyền nương bóng cao rồi. Chiều mới đức hành sách bằng búa châu, kim thuyền nương bóng cao rồi. Chiều mới đức hành các con sách bằng búa châu, nhớ lời mẹ dạy nhé con. Kim thuyền con hết nợ trần rồi vào đây, kim thuyền mẹ đợi mẹ chờ. Trăm con chục đứa tu hiền về đây, các con bái mạng Phật trời. Các con bái mạng Phật trời tụng kinh, cái kinh vô từ chưa tường. Khi con thấy đặng mẹ mang tại trần, đêm nay nhật nguyệt xét soi. Màu kiền nước mắt lệ hòa mẹ chảy, nhìn đàn con có thương cho mẹ bây giờ. Thì con tu niệm ráng về đường đạo tu, có thương mẹ nhắc chừng cho con. Mẹ e con thơ dài sớm ma chiều đang quên, mẹ e thơ dài con hiền sớm chiều quên lời mẹ dạy tu hành kỳ thi. Con ơi con hỡi con lúc này phải nhớ lời truyền mẹ dạy con. Cái phần tội phước cho mẹ yên tâm, đừng dai thêm nữa con ơi, cứ dai thêm mà hoài. Con dai con mãi kêu trời,
làm sao mẹ cố định phần cho con, phần này sớm cải tiền nguyên. Biết lo tạo phước để dành mai sau, nếu con cứ mãi mê đời, nếu con cứ mãi tuổi buồn, con rải đây mai đó thiếu phần công phu. Tuy rằng kim thuyền chiều mời con đặng đến chầu mẫu nghiêng, mà con quên đặng bổn phận tu hiền, thì con cũng đọa cũng đài xa mẹ cách cha. Con ơi mẹ dạy đôi lời, nước rồng xe đến vĩnh còn nghe con, nó trôi một chuyến đỏ chiều, đò chiều chuyên chót tiên thiên Quỳnh Kỳ mẹ chờ con. Quỳnh Kỳ đại đạo của cha, Quỳnh Kỳ của mẹ đạo tiên thánh thần Phật tiên, tiên Phật đây là ai vô học đạo tu hiền mẹ trần. Ai tài ai đức phô trương, mai sao tỏ rạng nơi đền Mũ Sơn. Kim thuyền tỏ rạng mới chiều sắc son, một già mấy lời mẹ phân. Sắc son một già mấy lời mẹ phân. Đá vàng lẫn lộn mới chiều, người tu có phước có phần ngày sau. Ngày sau mẹ định cứu trùng, lòng qua mẹ tuyển trở về thượng quân. Lúc này mẹ dạy mau tu, có buồn có khổ học đạo thần tiên ráng tu hiền. Có đau có nặng nghiệp duyên đời, chiều mới phai rõ phải hành y lời mẹ khuyên. Hành y lời mẹ diêu trì, mẹ khuyên nam nữ kỳ này chỉ là chuyên chót một lần thôi nhé con. Bạn đào hội yến diêu trì cung, hồng đào cúc tổ tiên gia mẹ chờ ngày hội yến diêu cung. Hội yến mẫu hoàng ban con, có đi dù ở chốn nào thắp hương lại Phật quay đầu mau tu. Thắp hương lại Phật quay đầu mau tu. Chiều mới sáng cải tiền quy, Phật đài chứng chiếu thần tiên hộ trì nghe con. Con ơi quyết chí tu hành gian nan, một lúc công thành ngày sau. Chớ đừng thay sắc hay màu, quên phần học đạo chốt này mẹ dạy con. Chớ đừng bạc bạc tiền tiền thiếu căn thiếu đức, mai sau con không còn. Chớ đừng tiếng nặng lời qua, hận thù nhau đặng tranh giành giết nhau. Chớ đừng gây tội hận trần, còn đây sát phạt trả giải nghiệp đời quan khiến. Mai sau tội trẻ sanh bằng thất sơn. Chớ đừng
khen lớn sắc màu, đó đây quên cội bồ đề kim thuyền của mẹ nghe con, đó đây quên cội bồ đề không về với mẹ kim thuyền mà tu chớ đừng thấy cảnh trần quá vui. Khi con lời nói không lo liệu lường, mai sao phạm tội tiếng thiên à, làm sao mẹ cứu nơi đền bố sơn. Đinh dầu cai sữa cho mau, còn giờ ân xá kim thuyền mẹ xin tội cho con. Con ơi trước mặt mỗi con thần tiên thánh Phật lắm triều rồi con, ráng lo bòn chút quả này, trái kia nó chính còn ngày mẹ ban. Sợ con lâm bệnh thình lình, nạn tai hoạn quả hồng trần xảy ra, mẹ lo tai nạn gần kề, các con mất mạng hồng trần đó đây. Mẹ thương lo sợ cho con, rồi đây đến đặng hạ quân kỳ diệt tiêu, diệt tiêu tiêu diệt chúng sanh, sái sàng sàng sái lọc lừa mất nhiều đây con, trong ngoài hiếp lại khó phân. Có phân nên lời mẹ dạy, hạ quân đời kết thúc chuyến đò tam. Vậy con học đạo tam hiền, làm lành giữa đạo phước trời, dành cho lòng thành tín hiệp mới chiều. Thần kỳ bảo mạng phúc dây chớ lìa nhé con, lòng thành đã mấy muôn thu, giờ nay mới đặng trùng phùng bù sơn. Tây thiên điện mẹ truyền dạy đạo, tam phẩm hiền hội thách quần nhi, điểm công mẹ điểm chờ ngày, chờ ngày đại hội long hoa mở màn, long hoa này sắp mở màn, hương thơm tỏa rạng, con nào là Phật tiên, hương thơm tỏa rạng Phật tiên quý hồi. Con ngồi mau tầm bạch thủy mẹ ban truyền, nhớ rằng ngày tháng hết rồi nghe con, hết rồi cành cuối cày bên, màn ba kết thúc chuyến đò hạ quân, bước sang bước sang thuyền đạo tiên thiên, lập công bồi đức kịp kỳ đại hội long qua. Đến đây kim mẫu mẹ dạy xong rồi, đàn con của mẹ y lời mẹ dạy ban, chúng con y giáo phụng hành, nghe lời mẹ dạy màn lành con không quên. Mẹ mừng nam nữ chí tâm kim ngôn thanh quấn, mẹ truyền đêm khuya
đến giờ mẹ trở đài mây, xe tiền một cổ Phật tiên đón chờ. Con ơi mẹ đặng hồi cung, mẹ về tiên cảnh phước lành mẹ ban chung. Nương mây mẹ xuống thăm con, dạy truyền học đạo nãy giờ cho các con. Con ơi tiếp nối theo thầy, bước về với mẹ tiên thiên đạo trời. Mẹ dành cho trẻ kim mà thuyền là nơi mái mạng học tu đêm ngày. Mẹ truyền hữu hạnh quế duyên tiền căn sau trước bước về nơi đây. Mẹ truyền căn kiếp thuở xưa, căn tiền cố Phật núi dưa tu hiền. Các con theo mẹ mấy mươi niên, dù đau hay khổ cũng tu hành nghe con. Nhớ lời mẹ dạy trước sau nghe các con. Bao năm có khổ có đau trần miền, các con răng trả nghiệp đời ráng tu. Vì thầy vì mẹ tiên thiên bồi công lập quả nơi đền Mũ Sơn. Đừng cho đạo pháp chinh nghiêng, mỗi con siêu dẻo ngửa nghiêng đạo trời. Đó là con trả ân rồi, đền ân cho Phật mẫu chốn này tiên thiên. Nhớ lời mẹ dạy hôm nay, ở ăn cho đúng hạnh lành mẹ dạy mấy mươi năm. Tiên thiên có đạo huynh kỳ, đò tiên lãnh tục mà về Tây Cung. Con ơi dù khổ tứ tung, dù trần gian trả nặng phần con mang. Nhớ tu niệm Phật tụng kinh, nguyện tu con trả không tạo gây thêm nữa làng. Kiếp này con nguyện con xin, con tu một kiếp trả đền quang khiên. Nay con bước đến điện tiền, lắng nghe lời ngọc lời vàng mẹ trao. Lời vàng tiếng ngọc mẫu truyền, chúng con trai gái phụng thừa từ đây. Tiên thiên đại đạo huỳnh kỳ, mẹ về điểm đạo xong rồi các con. Trăm chục đứa con lấp lan, mẹ dạy bơ đàn con tinh tấn tu hành. Y lời mẹ dạy tiên ban, mẹ đây Phật quốc chờ con sửa sang về.
con ơi thuyền đạo mẹ chèo đến đây học đạo hiếu trung mẫu hoàng. Đến đây đưa mẹ hồi cung, mẹ đang dứt điện mẹ về diêu cung. Ngậm ma ngồi mẹ tiễn biệt à xa, xa con linh tử linh căn mẹ về. Mẹ về diêu điện nghỉ an, mẹ nơi tây cạnh mẹ chờ các con. Mẹ nơi tây quốc liên đài, tây phương lạc cảnh chờ con phản hồi. Đến đây trai gái đưa già, mẹ về tiên cảnh mẹ chờ nhé con. Mẹ đi tạm biệt dương trần, mấy lời mẹ dạy các con giáo phụng hành. Phật tiên đưa mẹ hồi cung, hồng trần bái mạng xong rồi mẹ lui. Đến đây mẹ dứt điện đồng, xe tiên một cổ nữ tiên đưa mẹ về trời. Các con học đạo tiên gia, nhớ lời Phật mẫu thiết tha buổi này. Con ơi mẹ già từ con, xe tiên mẹ bước kiểu đàn mẹ hồi cung. Xe tiên mẹ bước lên đàn, lao dòng nước mắt mẹ giá từ đàn con. Con ngươi mẹ đặng đăng trình mẹ về Phật cảnh tiên đàn mẹ nghỉ an. Con ngươi mẹ giả biệt trần mẹ về diêu điện mẹ về nghe con. Mẹ về à nghe các ngà con ngà. Đến đây mẹ dứt điển đồng, diêu trì kim mẫu mẹ về nghe con. Xa con mẹ luôn ngẫm ngùi, lòng đây quặn thắt đớn đau tột cùng. Xa con như ai cắt môi ruột mẫu hoàng, đoạn lìa khúc ruột mẫu từ giới con. Con ơi à giả biệt mẹ về, xe tiên mẹ bước mẹ về. Mẹ về à nghe các con. Mẹ về giả biệt linh nhi, đến đây mẹ dứt điển đồng dạy con. Chúng con giáo phụng hành tây thiên cực lạc mẹ phán hồi đây con. Kìa miền thượng giới mẹ bước dần, xe tiên đưa mẹ đến gần cõi thượng thiên.
đến đây mẹ dứt điện đồng giả từ linh tử mẹ hồi diệu cùng mẹ hồi diệu cùng an chàng tiên ngọc mẹ truyền chúng con tài trái phùng thừa từ đây nghe lời mẹ dạy trước sau lời lành đạo đức lòng con bồi hồi từ đây con nguyện sửa lòng ăn chay dự đạo cho trọn phận con ngày mến đạo thương thầy ăn năn chừa lỗi xưa lòng liêu trung mẹ ơi hôm sớm giấc chiều trẻ thơ đã lạc lối về từ đâu nhờ tình mau tử thiên liêng giếng mây rẽ phúc chi đường cho mẹ sớm hôm đặng con học đạo tiên cha chỉ truyền chúng con tại trái cuối đầu hầu đưa hoàng mẫu trở về diêu cung mẹ về tiên cảnh đằng an bước lành mang xuống đồ chung cõi trần nam mô diêu trì kim mẫu vô cực đại tự tôn nam mô diêu trì kim mẫu vô cực đại tự tôn nam mô diêu trì kim mẫu vô cực đại tự tôn